Xin chào các bạn. Trong các video kỳ trước, mình đã hướng dẫn các bạn tạo template tasks dùng để quản lý công việc. Trong video kỳ này, mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn tạo template projects dùng để quản lý dự án và cách link hai database tasks và projects. Tuy hai template này liên kết chặt chẽ với nhau, lý do mình tách ra thành hai database ở hai trang riêng là vì mình không muốn trang task quá dày đặc vì sẽ dễ làm mình phân tâm. Còn template projects, mình thường chỉ xem và update 1-2 tháng một lần để kiểm tra tiến độ các dự án. Dành cho các bạn lần đầu đến với channel Notion for Productivity, mình thường chia sẻ các hướng dẫn giúp bạn sử dụng Notion một cách hiệu quả nhất. Các bạn hãy nhớ nút theo dõi để tìm hiểu thêm nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu xem Overview Template Projects của mình. Trên đầu trang mình có một câu châm ngôn dùng để nhắc nhở bản thân: Strive for progress, not perfection. Nghĩa là mình muốn mỗi ngày mình chỉ cần tiến thêm một ít và dần dần đi đến kết quả cuối cùng. Nhưng mình không cần phải làm mọi thứ quá hoàn hảo và dậm chân tại chỗ. Bên cạnh là các time progress cho mình biết bao nhiêu % thời gian đã trôi qua. Và cuối cùng là một widget countdown đếm ngược một deadline nào đó. Và đây là bảng Project Database hiển thị tất cả các dự án, được phân thành hai nhóm là Work và Personal, gồm có các property là Date, Status, Progress Bar. Một dòng tin nhắn hiển thị cho mình biết bao nhiêu công việc quan trọng đã hoàn thành trên tổng số công việc. Các relation với các parent tasks, các thành tựu, thử thách, bài học kinh nghiệm và các mục tiêu được liên kết với các database khác. Ngoài ra, mình có một timeline view được chia thành hai nhóm riêng biệt là Work và Personal. Mình có thể dễ dàng xem tổng quan tiến độ dự án và đánh giá xem có cần dời deadline hay không. Mình có hai database ở dưới để ghi lại các thành tựu cũng như khó khăn khi thực hiện các dự án. Tất nhiên, các trang này sẽ được liên kết với các dự án tương ứng. Ngoài Table View, mình cũng có Calendar View để xem tổng quan các thành tựu hay khó khăn trong tháng. Nếu các bạn đã theo dõi xuyên suốt các video hướng dẫn của mình trong các tập trước, các bạn sẽ thấy template này không quá khó để xây dựng. Để tiết kiệm thời gian, các bạn có thể duplicate 4 template của mình với giá ưu đãi giảm 20% từ đường link trong phần mô tả nhé. Nếu các bạn muốn luyện tập thêm cách sử dụng Notion thì bây giờ cùng mình tạo template này nhé. Bước đầu tiên, chúng ta sẽ tạo một database inline và đặt tên là Projects. Mình sẽ xóa cụm text này. Tạo một property mới là Date. Tiếp theo, duplicate property để tạo property mới là Status dạng Select. Các bạn tạo các options như Not Started, In Progress, Completed và Paused. Có thể chọn lại màu nếu muốn. Tương tự, duplicate để tạo property là Category. Mình sẽ tạo hai option là Work và Personal. Bây giờ thì mình sẽ tạo một relation là Parent Tasks. Các bạn chọn Related to Task Database. Mở chọn toggle này để hiện property tên project ở Task Database luôn. Và chọn Add Relation. Tiếp theo mình sẽ tạo một Rollup property để hiện phần trăm hoàn thành của các Parent Tasks. Chọn Relation với Parent Tasks. Property là Done. Và Calculate Percentage. Mình duplicate để tạo rollup thứ hai hiển thị số lượng parent task đã hoàn thành. Trong Calculate, mình đổi từ Percentage sang Checked. Tương tự, tạo một rollup nữa là Total. Và mình sẽ chọn Calculate là Count All để đếm tất cả. Bây giờ mình sẽ tạo các ví dụ để xem các rollup và formula hoạt động như thế nào. Mình sẽ link với các parent task ở trong task database. Giả sử mình sẽ tick done cho parent task 1 này. Các bạn có thể thấy phần trăm progress đã update thành 50%.
có một completed task trên tổng số 2 task. Mình sẽ tạo một message formula để hiển thị thông tin một cách cụ thể hơn. Các bạn dùng hàm format để chuyển property dạng số thành dạng chữ. Chọn prop completed. Gõ cộng, mở ngoặc kép, gạch nghiêng, đóng ngoặc kép, cộng để chèn dấu gạch nghiêng ở giữa. Sau đó gõ format prop total và cộng string parent task done. Và đây là kết quả của chúng ta. Tiếp theo, các bạn tạo một formula để hiển thị progress bar. Công thức tính mình đã giới thiệu trong các video kỳ trước. Các bạn copy công thức từ đường link trong phần description nhé. Sau khi tạo hai công thức vừa rồi, các bạn có thể ẩn các rollup properties để bạn nhìn gọn hơn. Sắp xếp lại thứ tự các property tùy thích. Chọn Group by Category để phân nhóm các dự án. Mình sẽ ẩn phần No Category đi và chuyển nhóm Work lên đầu tiên. Tiếp theo các bạn vào Sort, chọn Date là Ascending để sắp xếp các dự án theo ngày sớm nhất. Mình sẽ ẩn luôn cột Category này. Sau đó duplicate view này và chọn Layout là Timeline. Các bạn có thể chọn Show Table để hiện thêm bảng ở phía tay trái. Các bạn có thể chọn ngày bắt đầu từ Timeline View bằng cách click vào một ngày bất kỳ. Và Properties, mình sẽ cho hiển thị Message, Progress Bar và Status. Các bạn có thể chuyển Timeline View lên đầu tiên để thành view mặc định. Tiếp theo, chúng ta sẽ tạo một database inline cho bảng Achievements. Mình sẽ xóa cụm task này đi và tạo một property ngày. Duplicate property để tạo một relation với Projects Database. Mình sẽ chọn Show All Projects và click Add Relation. Mình sẽ duplicate database này để tạo database tương tự cho Challenges and Lessons. Mình sẽ tạo thêm hai cột nữa là Impact và Solution hoặc Suggestion để ghi lại các ảnh hưởng và giải pháp gợi ý để xử lý vấn đề. Mình nghĩ nó sẽ có hữu ích cho mình trong tương lai nếu gặp lại các trường hợp tương tự. Tiếp theo, mình sẽ tạo vài ví dụ và liên kết chúng với các project bên trên. Mình sẽ vào lại bảng Projects. Vào Properties để chọn hiển thị hai relations vừa tạo. Đổi tên property này thành Challenges and Lessons. Và cuối cùng, mình sẽ tạo một relation nữa với Goals Database. Và link các dự án với các mục tiêu tương ứng. Vậy là cơ bản thì chúng ta đã hoàn thành Template Projects. Để làm cho template nhìn chuyên nghiệp hơn nữa, các bạn có thể đưa một số widgets và hình ảnh vào đây. Trong video kỳ trước, mình có hướng dẫn các bạn tạo Progress Time Bar này. Các bạn có thể copy widget và dán nó vào Project Template. Kéo nó lên trên và điều chỉnh lại kích thước cho phù hợp. Các bạn cũng có thể dán một hình ảnh bất kỳ để tạo động lực hoặc trang trí template cho đẹp. Để tạo Countdown widget, mình sẽ vào trang notion-widgets.com. Sau khi tạo tài khoản và sign in, các bạn click vào Get Started, chọn Countdown Timer. Sau đó tùy chỉnh các options. Mình sẽ chọn Dark
theme cho widget. Đặt tên tiêu đề. Chọn ngày deadline. Màu background của trang này chưa cập nhật mã màu Dark Mode mới của Notion, nhưng các bạn có thể chỉnh lại bằng cách chọn hệ màu Hex và gõ mã ~191919. Sau khi hoàn tất, các bạn chọn Submit. Copy đường link và dán vào Notion. Chỉnh lại kích thước cho hợp lý. Vậy là chúng ta đã hoàn tất Template Projects. Như mình đã đề cập thì các bạn có thể duplicate 4 template của mình để quản lý công việc và cuộc sống với giá ưu đãi giảm 20% từ đường link trong phần mô tả. Trong các database này, mình cũng đã set up sẵn các relations giữa các database. Hoặc các bạn có thể xem 6 video trong Build With Me series để hiểu mình đã xây dựng các template này như thế nào nhé. Nếu các bạn thấy các thông tin mình chia sẻ là bổ ích, hãy nhớ nút like và share nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.